Mến chào các bác nhé. Các bạn thân mến, hiện nay lại bắt đầu vào một mùa mưa mới rồi. Và đối với những người trồng dâu nuôi tằm rất ám ảnh đối với cái việc làm cỏ trong quá trình trồng và chăm sóc cái vườn dâu. Đặc biệt là đối với các bác chúng ta mới trồng, mới làm và chưa có kinh nghiệm. Và hôm nay em cũng chia sẻ với các bác kinh nghiệm của bản thân em về cái cách em xử lý cỏ trong vườn dâu làm sao để cho nó đảm bảo được sạch cỏ và tốn ít công lao động nhất. Sau đây em xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Đây là cái vườn dâu em vừa đốn lúc sáng các bác ạ. Hiện nay trong vườn cũng khá nhiều cỏ. Thì đối với cái lượng cỏ trong vườn dâu, đặc biệt là đối với các bác trồng cái diện tích nhiều ấy, mà chúng ta đi làm cỏ theo kiểu truyền thống thì mất rất nhiều công lao động các bác ạ. Đặc biệt là đối với những vườn mới trồng, cái lượng cỏ nó còn đang khá nhiều. Và cỏ hiện nay nó lên dày đặc các bác nhé. Thì trong quá trình trồng thì em xử lý cỏ trong vườn dâu này thì cơ bản là khá nhanh các bác. Chủ yếu là em sử dụng thuốc diệt cỏ. Tuy nhiên chúng ta sử dụng thuốc diệt cỏ như thế nào để cho nó hiệu quả thì em cũng chia sẻ để các bác cùng tham khảo nhé. Và đối với vườn dâu này thì em mới đốn lúc sáng các bác. Sáng trước khi đi làm cơ quan thì em cũng tranh thủ mang máy ra cho em đốn. Và sau khi thu hoạch cái vườn dâu thì em sẽ đưa máy em đốn thấp xuống như thế này. Đây đối với gốc thì em đốn cái chiều cao của cây dâu nó khoảng 20 đến 25 cm các bác nhé. Và em đốn đi, cái đốn chúng ta chừa lại một chút cái phần thân non này để cho nó ra mầm nhanh hơn. Nếu các bác chúng ta đốn xuống cái phần già này thì cái gốc này nó sẽ ra những cái mầm to. Tuy nhiên là cái thời gian nó khá chậm và nó ra sẽ ít mầm hơn. Nên trong quá trình đốn dâu các bác cũng lưu ý chúng ta nên đốn cao lên một chút. Và thường một năm em sẽ đốn thấp xuống một lần. Vì một năm sau các cái cục ở trên này nó sẽ rất chà chạnh. Và sau khi em đốn như thế này xong rồi em để 1 đến 2 ngày em sẽ phun thuốc các bác nhé. Cái trường hợp mà chúng ta phun ngay cũng được. Tuy nhiên thì các bác cũng nên để 1 đến 2 ngày để cho cái phần cắt của cây dâu này. Đây các bác, cái phần cắt cây dâu này hiện nay nó đang ướt và nó tiết ra khá nhiều cái nước. Khi chúng ta phun là cái thuốc nó vào dính vào các cái phần này, nó cũng ảnh hưởng không tốt đến cây dâu. Nên chúng ta để 1 đến 2 ngày cho các cái nốt cắt của chúng ta nó khô lại thì chúng ta phun không ảnh hưởng gì. Đối với các cái vườn dâu nó ít cỏ như thế này, thưa cỏ thế này thì quá trình phun là các bác cố gắng phun, chúng ta phun làm sao mà cao hơn cái mặt cỏ này. Chúng ta phun trên cái mặt cỏ này. Chúng ta hạn chế tối đa phun lên các cái phần mắt trên này của cây dâu các bác nhé. Khi chúng ta phun lên trên này thì cây dâu nó cũng không ảnh hưởng gì đâu các bác. Tuy nhiên thì cái thời gian để nó nảy mầm ra nó sẽ chậm hơn. Thường nó sẽ chậm hơn đối với chúng ta tránh được khoảng 1 tuần. Và để đảm bảo được cái vườn dâu nó sạch thì em sẽ phun làm 2 giai đoạn các bác nhé. Cái giai đoạn đầu tiên là sau khi em đốn cây dâu như thế này, em đốn xong và em phun thuốc 1 lần. Đối với thuốc diệt cỏ em sử dụng cái thuốc khai hoang Q10 các bác. Các bác có thể tìm mua thuốc Q10 hoặc Q7. Và em cũng không chia sẻ cái nhãn mác thuốc trên này. Các bác nào không biết chứ cần thì cứ nhắn tin hoặc gọi điện cho em sẽ gửi mẫu cho các bác để các bác tìm mua. Hiện nay đối với cái thuốc diệt cỏ này ở các cái đại lý thuốc bảo vệ thực vật họ bán cũng khá nhiều và giá thành cũng không cao, có 200 đến 230 ngàn một can 5 lít và chúng ta phun được khá nhiều. Quá trình phun thuốc cỏ thì đối với các cái vườn dâu chúng ta mới trồng thì cái cây dâu nó còn non các bác nhé, thì các bác nên phun ngay từ khi cái cây cỏ nó còn nhỏ. Đặc biệt là đối với đất mới trồng cái lượng cỏ nó khá nhiều nên là chúng ta phun sớm. Các bác có thể sử dụng các cái chùm để chúng ta phun thấp ở bên dưới, chúng ta tránh phun chùm lên ngọn cây dâu, nó sẽ ảnh hưởng cây dâu nó phát triển chậm lại. Còn đối với những cái vườn dâu mà đã kinh doanh thu như của em thế này rồi thì các bác cứ phun thoải mái. Đối với trường hợp mà vườn dâu của chúng ta nó nhiều cỏ quá và cỏ nó tốt, thậm chí có những vườn cỏ nó cao hơn cây dâu các bác, thì trong quá trình xử lý cỏ thì các bác có thể phát
Đối với cỏ cao lên chúng ta có thể phát để cho nó bằng cây dâu này. Trong quá trình phát các bác phát đốn cây dâu này. Đối với phát cây dâu thì em dùng bằng máy các bác nhé, dùng bằng cái mâm cưa. Cái mâm cưa chúng ta cắt rất bằng và nó không bị xước tước ở cái đầu cây dâu, dẫn đến nó bị khô cái đầu cành dâu các bác. Và đối với cỏ tốt thì các bác phát bằng luôn và các bác có thể phun chùm lên. Các bác phun chùm lên thì cái thời gian cây dâu nó phát triển nó sẽ bị chậm, mất khoảng 1 tuần so với chúng ta phun tránh được các bác nhé. Và chúng ta phun chùm lên thì cỏ nó chết và cái cây dâu của chúng ta nó không bị ảnh hưởng nhiều, nên các bác cứ yên tâm. Đặc biệt là quá trình phun nước cỏ nó có dính vào cái lá dâu thì nó dính vào cái lá nào thì nó rụng thôi. Đây, vườn bên này là sau khi em phun cỏ đây nhớ bác nhé, cái khu vực này em đã thu hoạch trước và em đốn trước và em phun nước cỏ hiện nay nó khá sạch và cây dâu cũng đang ra rất nhiều mầm các bác nhé. Đối với vườn sau khi thu hoạch thì các bác phun thuốc ngay, và trong quá trình chúng ta chăm sóc cây dâu cũng tránh để cỏ nó lên tốt quá các bác. Cỏ lên tốt quá trong quá trình chúng ta xử lý phải phun thuốc nó mất nhiều công, và khi chúng ta phun chùm lên nó sẽ ảnh hưởng đến cái thời gian để chúng ta nuôi tầm. Thì đối với thuốc cỏ thì em xử lý theo 2 giai đoạn các bác nhé. Giai đoạn đầu tiên là sau khi đốn xong em vừa trao đổi đấy, và khi cây dâu lên thì vườn khá sạch. Hiện nay những chỗ em đã phun rồi thì cỏ đã chết và cây dâu nó phát triển. Tuy nhiên đối với mùa mưa này, sau khi chúng ta xử lý lần đầu một thời gian thì cái hạt cỏ ở bên trong vườn nó sẽ tiếp tục nảy mầm. Đối với hạt cỏ trong vườn là chúng ta tiếp tục nảy mầm thì chúng ta phải xử lý lần thứ 2. Thì đối với cái thời gian và cái cách xử lý lần thứ 2 thì như thế nào thì sau bây giờ em sẽ mời các bác sang thăm cái vườn bên kia của nhà em. Hiện nay dâu đã lên khá tốt và em đã vừa phun thuốc xử lý lần thứ 2 xong. Đây là toàn bộ cái vườn dâu em đã thu trước và em xử lý cỏ lần 2 và nó đang phát triển rất tốt các bác nhé. Thì đối với cây dâu của chúng ta trong quá trình nó lên thì ở cái giai đoạn đầu thì cái cây dâu của chúng ta nó đang thưa, nên là cái hạt cỏ nó nảy cũng rất nhanh. Đặc biệt trong cái thời điểm này gặp những trận mưa rào, cỏ lên rất khỏe và nhanh các bác. Và đây chỗ này em cũng mới phun, em phun hôm qua này các bác. Và hiện nay cỏ cũng đang vàng rồi. Và sau khi chúng ta phun lần thứ 2 này thì vườn chúng ta nó sẽ sạch và không còn cỏ nữa các bác nhé. Tại vì trong quá trình cái thời điểm này cây dâu của chúng ta nó đang phát triển rất mạnh và nó ra kín. Khi cây dâu của chúng ta nó phát triển cành nó che kín được ấy thì nó sẽ cớm làm cho cỏ nó không lên được. Đối với cái thời điểm để chúng ta phun thuốc cỏ lần thứ 2 thì các bác để ý, nếu trong vườn chúng ta cỏ nó đã nảy khá nhiều, thường nó cao khoảng 1 đốt ngón tay thì chúng ta phun. Một số trường hợp chúng ta bận không phun kịp thời được thì chúng ta cũng lên bố trí thời gian để phun sớm, tránh trường hợp để cỏ nó tốt quá. Khi cỏ nó tốt quá rồi chúng ta phun nó sẽ bị cháy, ảnh hưởng nhiều đến cái lá dâu ở dưới gốc, nó ảnh hưởng đến cái sản lượng chúng ta thu nhập các bác nhé. Và khi phun thuốc cỏ thì các bác cố gắng phun thấp. Chúng ta phun thấp bằng mặt cây cỏ để tránh hạn chế cái thuốc cỏ chúng ta nó bay lên lá dâu các bác nhé. Đây hiện nay một số chỗ em phun là cái thuốc cỏ nó bay lên, nó làm táp cái lá dâu đấy các bác nhé. Đối với cái loại thuốc cỏ này thì có một cái lợi thế là chúng ta xử lý vườn chúng ta cũng không lo ngại về bị ngộ độc. Có những vườn sau khi em làm cỏ không kịp, em phun không kịp, em phun khoảng 1 tuần sau em cắt dâu cho tằm ăn cũng không ảnh hưởng gì. Và thường thì những cái lá nó bị dính thuốc như thế này thì một thời gian nó sẽ khô và nó rụng đi. Rụng đi khi chúng ta cắt phần trên nó cái thuốc nó không bị nhiễm vào cái cây dâu làm ảnh hưởng ngộ độc đến con tằm.
Và đối với vườn dâu khi các bác xử lý cỏ lần 2 thì các bác cũng nên chúng ta phun ở những cái khu vực có cỏ mọc thôi các bác nhé. Còn sau khi chúng ta xử lý lần thứ nhất rồi, đặc biệt là vườn dâu chúng ta trồng thời gian dài, lâu năm thì cái lượng cỏ nó cũng khá ít và nó mọc ít cỏ. Thì những cái khu vực không có cỏ thì chúng ta cũng không nên phun làm gì. Phun nó vừa tốn thuốc và cũng không giải quyết vấn đề gì. Thì vừa rồi cũng có một số bác cũng có nhắn tin hỏi em là xử lý cái thuốc cỏ này thì có sợ nó bị chai đất không? Thì em cũng báo cáo các bác là chắc chắn là chúng ta dùng thuốc cỏ nhiều thì đất chúng ta bị chai các bác nhé. Tuy nhiên thì so với lại cái chi cái công lao động ra thì nó tiết kiệm hơn rất nhiều. Đối với vườn này của em hơn 4 sào. Em thường xử lý trong một buổi sáng là em phun hết vườn rồi. Nên là nó đỡ được rất nhiều cái công lao động. Tuy nhiên thì chai chứ các bác thấy đây vườn dâu của em vẫn phát triển rất tốt. Chúng ta xử lý được thường xuyên một thời gian dài thì trong vườn chúng ta nó sẽ ít cỏ đi. Cái lượng hạt cỏ nó sau khi chúng ta phun nó sẽ bớt dần đi. Đặc biệt là đối với đất là chúng ta không được xới xáo nên là cái lượng hạt cỏ nó ít. Nên là dẫn đến cái lượng cỏ nó không nhiều. Đây các bác, các cái khu vực này vườn của em là sau khi xử lý xong nó rất sạch sẽ nhé. Chỗ này thì em phun trước. Đây các bác, cái thảy lài đây. Cỏ thảy lài trước kia ở vườn của em rất nhiều. Và hiện nay nó vẫn còn sót nhé. Em phun nó vẫn chưa chết hẳn đây. Đối với cỏ thảy lài, cỏ chanh thì đối với cái loại thuốc cỏ này thì phun nhiều lần nó sẽ cơ bản sạch. Đối với trường hợp mà bị chai đất thì chúng ta có thể khắc phục được. Lâu lâu các bác cũng xới lên một lần. Đây có cái bếp này em nó bị rơi ra các bác nhé. Hiện nay mùa mưa em không tưới nên cái bếp nó rơi ra. Trong quá trình xới thì để nó thay được cái lớp rễ mới thì cũng càng tốt. Và chúng ta có thể bón phân chuồng thường xuyên. Thì cái đất nó sẽ được tơi xốp hơn và nó hạn chế bị chai đất các bác nhé. Đây đối với vườn của em thì hiện nay em đang nuôi năm thứ 3 và em chưa xới đất lần nào cả. Em chủ yếu sử dụng phân chuồng và phân đạm. Đối với phân chuồng thì các bác nên sử dụng các loại phân hoai mục thì là tốt nhất. Và đối với phân như phân bò và phân heo. Phân heo thì vườn của em tưới trực tiếp phân tươi lên các bác ạ. Ban đầu chưa biết thì cũng tưới phân tươi cũng sợ ảnh hưởng đến cây dâu. Và cũng sợ nó ảnh hưởng đến cái chất lượng cái lá dâu khi chúng ta cho tằm ăn. Tuy nhiên trong một thời gian dài sử dụng cái phân heo thì em nuôi là cơ bản là tốt, không có vấn đề gì các bác nhé. Và cây dâu phát triển rất nhanh. Đối với phân heo thì cũng lưu ý các bác là chúng ta sử dụng phân sạch nhé. Một số bác xin ở các cái trại lớn, trại nuôi heo chúng ta tưới lên họ sử dụng rất nhiều các cái loại thuốc muỗi và thuốc sát trùng. Khi chúng ta tưới lên cái lá dâu nó dễ bị nhiễm độc vào cái lá dâu. Khi chúng ta cho tằm ăn nó sẽ không đảm bảo. Và đối với các cái loại phân ở các cái trại như vậy người ta sử dụng thuốc, nếu có dùng thì các bác lên tưới sau khi chúng ta đốn cây dâu. Sau khi đốn xong thì các bác quay bếp nhé. Còn khi dâu lên như thế này rồi, nếu có tưới thì các bác tránh, chúng ta không lên tưới bằng bếp. Tưới bằng bếp tưới là các cái loại thuốc sát khuẩn nó sẽ nhiễm lên lá dâu rất nhiều. Và chúng ta có thể tưới dí ở dưới đất thì quá trình nuôi nó sẽ đảm bảo hơn. Thì đối với con tằm của chúng ta em cũng chia sẻ khá nhiều rồi. Đặc biệt là một số bác nuôi có kinh nghiệm rồi cũng biết con tằm nó rất nhạy cảm đối với các loại thuốc bảo vệ thực vật như là thuốc muỗi, thuốc sát khuẩn. Quá trình nuôi chúng ta chỉ sử dụng các cái loại thuốc dành cho trồng dâu nuôi tằm thôi. Chúng ta tránh tuyệt đối không sử dụng các cái loại thuốc sâu và phân không đảm bảo với chất lượng. Trong quá trình nuôi chúng ta sẽ bị ngộ độc
và không nuôi được những lứa tằm đạt hiệu quả, rất đáng tiếc. Và bên đây là một cái vườn nhỏ hơn nhé, em cũng đang chuẩn bị xử lý cỏ lần 2. Tuy nhiên là trong vườn nó cũng sau khi xử lý lần đầu tiên nó cũng còn rất ít cỏ các bạn. Đây, những cây cỏ này sau khi xử lý lần 2 là cây dâu nó sẽ tốt lên và nó sẽ không phát triển cỏ nữa. Đối với vườn của em thì em nuôi theo tua các bạn. Ở khu vực vườn bên đây em vừa chia sẻ với các bác, em vừa quay đây là em nuôi 2 hộp các bác nhé. Và vườn bên này em cũng nuôi 2 hộp về sau và nó sẽ lên thấp hơn. Và bên đây một vườn nữa thì em nuôi 2 hộp. Đối với quá trình nuôi tằm là chúng ta chia ra từng khúc vườn như thế này, chúng ta nuôi theo từng tua tằm. Chúng ta nuôi nó sẽ thuận lợi hơn, chúng ta nuôi được thường xuyên. Thường thì tháng em nuôi 2 tua, mỗi tua 2 hộp. Và đối với các bác có diện tích đất rộng hơn thì chúng ta cũng có thể là quy hoạch để chúng ta chia làm sao để chúng ta nuôi cho đảm bảo được thường xuyên, thì cái thu nhập của chúng ta nó sẽ đều. Nếu mà chúng ta nuôi dồn vào 1-2 tua với số lượng tằm và cây dâu khá nhiều thì sẽ vất vả hơn và tốn nhiều cái công lao động hơn. Như bản thân em mỗi tháng em nuôi 2 tua, mỗi tua 2 hộp thì chủ yếu là hai vợ chồng em làm các bạn, gần như em không phải thuê công. Nên là quá trình nuôi chúng ta sẽ thu hoạch được thường xuyên. Bình quân mỗi một tháng chúng ta cũng có thể thu nhập được từ 30 đến 40 triệu đồng. Đối với người làm nông bây giờ chúng ta thu nhập được 30 đến 40 triệu đồng một tháng là cơ bản là khá thành công rồi các bác. Như vậy là em cũng vừa quay và chia sẻ với các bác cái kinh nghiệm của bản thân em trong quá trình xử lý cỏ ở trong vườn dâu, làm sao để cho nó đảm bảo sạch cỏ, tốn ít công lao động và đạt được cái hiệu quả năng suất cao nhất. Và em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em xin cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin mến chào, tạm biệt và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.